bật nè, chế độ auto nè, chế độ chuyển đổi nè, chế độ flash, chế độ chung. Ngoài điều khiển trên remote thì đèn led pháo hoa tạo ra đến đây còn có chế độ cảm biến âm thanh, tức là mọi người có thể điều khiển theo điệu nhạc được ha. Bây giờ mình sẽ test thử cho mọi người cùng xem. Đây nha mọi người. Đối với nhạc nhanh thì đèn sẽ led nháy nhanh, còn đối với nhạc chậm thì đèn sẽ led nháy chậm theo điệu nhạc nha mọi người. Rồi, hiện tại đèn led pháo hoa tạo ra đến đây đang có hàng sẵn tại kho. Anh chị nào có nhu cầu thì mọi người hãy nhanh tay list vào bên trong giỏ hàng. Cảm ơn mọi người đã xem video của Bay đến đây.